Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Malaysia như một bức tranh sặc sỡ và nhiều gam màu tương ứng với nhiều nền văn hóa độc đáo khác nhau. Đây là vùng đất lý tưởng cho những con người thích khám phá nhiều điều mới mẻ. Bạn có thể khám phá khu rừng nguyên sinh ngay chính tại thủ đô, trải nghiệm nền ẩm thực với món trà sữa say đắm lòng người, hay vùng đất không hồi kết cho các tín đồ sầu riêng. Đất nước này có rất nhiều cái nhất mà thế giới phải ngưỡng mộ. Tuy nhiên nó cũng ẩn chứa nhiều điều luật, quy định mà nhất định bạn phải biết. Nếu không một ngày mặc áo vàng đi chơi mà bị bắt gặp lại không biết lý do, hay như một kẻ quê mùa khi yêu cầu tắt đèn trong rạp chiếu phim. Có những thứ tưởng chừng rất bình thường, nhưng tại Malaysia lại đi ngược với tất cả. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá về 15 điều điên rồ chỉ có ở Malaysia nhé. 15. Ultra Malaya. Mùa SEA Games 31 đang cai tại Việt Nam đã chính thức diễn ra. Theo bạn, năm nay đội bóng nào sẽ giành chức vô địch của mùa giải? Comment câu trả lời xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. Bên cạnh những dàn cầu thủ đầy tiềm năng dưới sân, các cổ động viên phía trên cũng là một phần không thể thiếu trong các trận cầu. Nếu fan bóng đá online của Việt Nam được đánh giá là nguy hiểm nhất trên cõi mạng, thì fan cuồng bóng đá của Malaysia lại là nỗi khiếp sợ của nhiều người ngay tại khán đài. Những người này thường được gọi là Ultra Malaya. Năm 2014, khi các chiến binh Việt Nam đánh bại Malaysia trên sân Shah Alam, khoảnh khắc ngay sau đó đã là một nỗi kinh hoàng. Vì bất bình trước kết quả, nhóm Ultra Malaya đã đồng thủ với hàng khán đài của đội bạn. Họ không ngại đấm đá, thượng cánh tay, hạ cánh chân khiến máu đổ trên sân. Nhiều người kể cả phụ nữ bị người Malaysia đạp vào lưng, xương sườn. Lực lượng cảnh sát đã phải có mặt để can thiệp. Đến nay đó vẫn là một điều mà những người từng chứng kiến cảm thấy kinh hãi khi nhớ lại. Không chỉ sân nhà mà đến sân khách thì các cổ động viên của Malaysia vẫn là một điều gì đó rất đáng sợ. Trước trận đấu, họ không ngại hò hét, thậm chí đốt pháo sáng thị uy, gây náo loạn cả một khu vực. Mười 14. Mặc áo khoác ngược. Có một sự thật lạ lùng là người dân ở Malaysia rất thích mặc áo khoác ngược. Có phải theo bạn, áo khoác mặc đúng sẽ như thế này? Tuy nhiên người dân Mã Lai lại quay ngược chiếc áo ra đằng trước. Một trong những lý do được đưa ra là bởi thời tiết nơi đây. Là đất nước nằm cách đường xích đạo không xa, Malaysia có khí hậu nhiệt đới ẩm, nắng nóng quanh năm. Nhiệt độ trung bình buổi sáng từ 29 đến 35 độ C. Do đó nếu mặc một chiếc áo khoác theo kiểu bình thường, họ rất nhanh sẽ ra mồ hôi. Trong khi mặc ngược, áo khoác sẽ che đi phần tay phía trước, trong khi phần lưng phía sau vẫn có thể thoáng mát khi chạy xe. Bên cạnh đó, nhiều thành phố của nước này ô nhiễm khá nặng với khói bụi, những chiếc áo rất nhanh bẩn. Việc mặc ngược sẽ giúp việc thay ra mặc vào nhanh hơn. Với một số người Malaysia mê tín, họ lại cho rằng điều này có bắt nguồn từ Trung Quốc. Khi cưỡi ngựa như khi lái xe, làn gió của quỷ sẽ xâm nhập vào cơ thể khiến họ mang bệnh tật, và phòng bệnh thì hơn chữa bệnh. 13. Sân bay Kuala Lumpur. Mỗi khi đi du lịch, chắc hẳn sân bay là một trong những địa điểm được các bạn trẻ check-in một cách nhiệt tình. Tuy nhiên, thay vì chờ với khung cảnh đông đúc ở sân bay hay selfie với tấm vé, ô cửa số như bình thường, thì khi đến sân bay quốc tế Kuala Lumpur, bạn sẽ được check-in với cả một khu rừng rộng lớn. Bước vào KLIA Jungle Boardwalk, du khách sẽ được đi dưới những tán cây rậm rạp, không khí trong lành, với 10 hecta rừng, trong đó có cả những thác nước. Nơi đây sẽ khiến bạn như là đến một khu rừng nhiệt đới tươi mát, trong lành. Đây xứng đáng là một công trình mang tính biểu tượng thế giới. 12. Cấm mặc áo màu vàng. Năm 2016, hàng nghìn người dân Malaysia đã cùng nhau đổ xuống đường biểu tình, yêu cầu thủ tướng nước này Najib Razak phải từ chức do dính dáng đến bê bối tài chính. Họ mặc những chiếc áo màu vàng, cùng hô nhau khẩu hiệu, giơ biểu ngữ. Các cảnh sát chống bạo động đã được huy động nhằm phong tỏa các tuyến đường vào thành phố Kuala Lumpur. Chính vì lý do này mà chính phủ Malaysia đã cấm người dân không được mặc áo màu vàng, màu áo của cuộc biểu tình, và áp nó lên cả khách du lịch. Do đó có đi đâu du lịch thì hãy nhớ tìm hiểu về các điều luật của quốc gia bạn sắp đến, không khéo là bị bắt vì vài điều nhỏ nhặt này đấy. 11. Sầu riêng. Trong các loại trái cây thì sầu riêng được xem như vua của các loại trái cây. Và trong các giống sầu riêng thì sầu riêng Musang King của Malaysia được coi là loại sầu riêng ngon nhất thế giới. Nếu ở Việt Nam bạn thèm sầu riêng thì phải bỏ ra 400 đến 500 ngàn mua một trái để ăn. Thì ở Malaysia bạn chỉ cần bỏ khoảng 150 ngàn để mua vé buffet ăn sầu riêng. Bạn có thể ăn thỏa thích bao nhiêu cũng được. Người Malaysia mê sầu riêng đến nỗi nhiều người còn ăn sầu riêng với những món ăn khác. Một sự cố hy hữu đã xảy ra khi một nữ ca sĩ suýt chết vì ăn mì cay với sầu riêng. Hai món thì có vẻ là ngon đấy, nhưng kết hợp lại chúng trở thành món ăn nguy hiểm cực kỳ các bạn nhé. 10. Xe buýt phụ nữ.
Để ngăn chặn những tình huống quấy rối tình dục trên các tuyến xe công cộng vào giờ cao điểm, thành phố Kuala Lumpur đã đưa ra các giải pháp dịch vụ riêng cho vấn đề này. Chính là các chuyến xe buýt dành riêng cho phụ nữ. Các tuyến tàu điện cũng được đưa vào hoạt động. Chúng sẽ được sơn hoặc có dấu hiệu màu hồng đặc trưng để dễ phân biệt, thậm chí đến cả chỗ đổ xe. Malaysia cũng có các vị trí dành riêng cho phụ nữ. Chiến số 4. Nếu bạn đi vào một tòa chung cư cao ốc của Malaysia, bạn sẽ phải ngạc nhiên vì con số 4 dường như không xuất hiện trên bảng thang máy. Với nhiều người dân Malaysia, số 4 là một con số xui, mang lại nhiều tai họa. Do đó khi xây nhà, những tầng tương ứng có số 4, 14, 24 sẽ được đổi sang thành 3A, 13A hay 23A. Họ kỳ đến mức dù đã đổi tên, nhưng nếu bạn thuê văn phòng tại các tầng lầu này, nó đều sẽ có giá rất rẻ. Vì chẳng mấy ai ở đây chịu bỏ tiền ra thuê những nơi này nên nó luôn ế ẩm. 8. Cấm tắm. Ở thành phố Sandakan của Malaysia, có một cộng đồng người Ti Đông sống ở đây. Họ có một tập tục vô cùng đặc biệt trong nghi lễ cưới, chính là cặp đôi sau khi cưới sẽ không được tắm. Thậm chí là không được vào nhà tắm để đi vệ sinh trong thời gian 3 ngày 3 đêm. Thời gian này, đôi vợ chồng trẻ sẽ chỉ được cung cấp một ít thức ăn và nước uống để cầm cự. Đây là một thử thách cho tất cả các cặp đôi trong cộng đồng Ti Đông. Họ cho rằng việc cùng nhau vượt qua 3 ngày này sẽ khiến cặp đôi có cuộc sống viên mãn, hạnh phúc. 7. Thành phố mèo. Nếu bạn là một fan cuồng của các boss mèo thì nhất định phải đến thành phố Kuching một lần. Kuching trong tiếng Malaysia là mèo, nên mèo được xem là một biểu tượng và linh vật của thành phố này. Mỗi gia đình trong thành phố đều ít nhất có một boss mèo trong nhà. Người dân tin điều này sẽ mang lại may mắn cho gia đình họ. Ở nhiều nơi trong thành phố, có rất nhiều tượng mèo lớn được đặt trên đường, công viên, ngã tư, thu hút sự chú ý của mọi du khách lần đầu ghé thăm. Thậm chí là họ còn có cả một bảo tàng dành riêng cho mèo, cũng là bảo tàng duy nhất trên thế giới. Nơi đây trưng bày hơn 2.000 hiện vật, tượng liên quan đến mèo trên khắp toàn thế giới. Đến cả những nhân vật hoạt hình mèo cũng xuất hiện tại đây. 6. Rạp chiếu phim. Theo các chỉ số thống kê, Malaysia là một quốc gia rất yêu thể loại phim kinh dị. Bởi loạt doanh thu của phim này luôn là con số cao ngất ngưỡng. Tuy nhiên nếu bạn đến Malaysia và đi coi phim kinh dị, có lẽ bạn sẽ chẳng bao giờ cảm thấy sự sợ hãi tột đỉnh mà các bộ phim mang lại. Bởi lẽ các rạp chiếu phim nơi đây không bao giờ tắt đèn khi xem. Một điều rất trái ngược với phần còn lại của thế giới. Không phải họ thích phim kinh dị, nhưng sợ ma, mà là vì những quy tắc của đạo hồi mà họ đang theo. Việc nam nữ chưa kết hôn, ngồi kề nhau trong bóng tối là một điều hoàn toàn bị cấm kỵ. 5. Penang Ghost. Người dân Malaysia thật sự rất ám ảnh với những con ma. Họ có hẳn một bảo tàng với các nhân vật tâm linh này tại Penang. Khun Ghost Museum là bảo tàng về chủ đề ma đầu tiên tại Malaysia. Họ thu thập rất nhiều thể loại ma và truyền thuyết kinh dị trên thế giới, từ ma phương Tây đến ma phương Đông như ma cà tưng, ma cà rồng, đến cả những câu chuyện Ai Cập cổ đại cũng được bảo tàng lên ý tưởng. Không chỉ bảo tàng, tại Malaysia cũng có rất nhiều quán ăn, quán bar trang trí theo phong cách ma mị và đặc biệt được rất nhiều người yêu thích. Nổi bật có quán The Dickies lấy chủ đề về những câu chuyện ma của Malaysia. Nó được ví như bước vào uống rượu với người chết. Nếu có dịp đến Malaysia thì bạn nên ghé lại đây để có được những cảm giác lạnh xương sống là thế nào. 4. Teh-tarik. Không màu mè, hoa mỹ, chỉ một loại trà Teh-tarik truyền thống của Malaysia cũng đủ khiến du khách nán lại. Món uống này thường được gọi là trà sữa kéo, bởi điểm mấu chốt trong công thức pha chế chính là khâu đổ trà qua lại từ ly này sang ly khác. Khoảng cách từ 2 ly thông thường sẽ lên đến 1 mét. Một ly trà càng nhiều bọt sẽ được đánh giá là một ly trà ngon. Ngày nay, Teh-tarik không chỉ là một loại thức uống. Với người Malaysia, món trà sữa này giống như cà phê của Việt Nam, một thứ không thể thiếu vào buổi sáng của mỗi người dân. Và nếu Teh-tarik là một nghệ thuật thì người pha chế sẽ là một nghệ nhân. Hàng năm, Malaysia luôn có các cuộc thi về Teh-tarik. Họ tranh tài xem ai là người làm ra một ly trà sữa bọt Teh-tarik ngon nhất và hoàn hảo nhất. 3. Cấm ăn bằng tay trái. Với người Malaysia, ăn bốc là một nghi thức tôn nghiêm, thể hiện lòng biết ơn với thức ăn mà đấng tối cao đã ban cho họ. Tuy nhiên, ăn bằng tay không đồng nghĩa với việc ăn thóc ăn tháo, rơi vãi đồ ăn, mà nó cũng đòi hỏi những kỹ thuật nhất định. Người ăn phải dùng tay sao cho khi đưa thức ăn vào miệng không bị rơi vãi, dính vào lòng bàn tay, không bị dính vào xung quanh miệng, và đặc biệt là phải dùng tay phải để ăn. Hơn 60% dân số Malaysia theo đạo Hồi. Do đó mà văn hóa chung của nước này cũng chịu nhiều ảnh hưởng từ Hồi giáo, trong đó có cả những quy tắc về cách ăn.
Với người Hồi giáo, họ quan niệm tay trái là tay không sạch sẽ và chỉ dùng tay phải trong các hoạt động là chính. Do đó khi cầm đồ ăn hay quà tặng, họ đều tránh dùng tay trái. Nếu dùng hai tay thì tay trái phải đặt dưới đỡ tay phải. Hoa Rafflesia. Cách Kuala Lumpur khoảng 300 km là vùng cao nguyên Cameron của Malaysia. Đây là nơi có địa hình và thổ nhưỡng khá giống với vùng đất Đà Lạt của chúng ta. Với khí hậu quanh năm ôn hòa, đây là nơi phát triển của rất nhiều loại thực vật khác nhau. Trong đó có cả những loài hoa có kích thước khổng lồ, được mệnh danh là vua của các loài hoa. Hoa Rafflesia là loài hoa hiếm, thuộc dạng nặng nhất thế giới khi cân nặng có thể lên đến 10 kg. Điều đặc biệt chúng chỉ có hoa chứ không có thân rễ. Để phát triển, Rafflesia dùng những giác mút để bám vào các dây leo mà sống. Tuy nhiên, chỉ có một loại cây nho đặc biệt mà loại hoa này có thể bám trụ, do đó mà nó đặc biệt hiếm. Khi nở rộ, những cánh hoa bung ra với màu sắc rất đẹp. Hoa Rafflesia lớn nhất có kích thước đường kính lên đến 111 cm. Thế nhưng chúng lại chóng tàn chỉ sau vài ngày và để lại một mùi rất hôi như chuột chết. Chính mùi này đã thu hút đàn sâu bọ đến và giúp hoa phân phát các hạt giống đi khắp nơi. 1. Sở hữu nhiều cá nhất. Không chỉ là một đất nước có sự giao thoa của nhiều nền văn hóa, mà Malaysia còn là nơi nắm giữ được rất nhiều cá nhất mà thế giới phải ngưỡng mộ. Đầu tiên phải kể đến là tòa tháp đôi Petronas Twin Tower với 88 tầng cùng chiều cao 452 m. Đây được xem là tòa tháp đôi cao nhất thế giới và là điểm check-in không thể bỏ qua của du khách khi đến Kuala Lumpur. Tiếp theo là tượng thần Murugan, cao nhất thế giới với 42,7 m, làm ra từ 250 tấn thép và 79 lít sơn vàng. Năm 2015, tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới đã trao tặng danh hiệu khách sạn lớn nhất thế giới cho khách sạn First World, tọa lạc trên cao nguyên Genting, Malaysia, với số lượng phòng lên đến 7.351 phòng, chưa kể là còn kết hợp với khu mua sắm, giải trí, nhà hàng ở dưới. Một kỷ lục khác của Malaysia cũng được Guinness công nhận là đường trượt nước trên núi dài nhất hành tinh. Vinh dự này đã được trao cho máng trượt tại công viên Escape ở đảo Penang. Nó có kỷ lục chiều dài lên đến 1.140 m và cao 70 m. Bạn sẽ mất 4 phút để có thể đi hết đường máng trượt này. Ngoài ra, Malaysia còn nắm giữ rất nhiều cái nhất khác như ngọn núi Kinabalu cao nhất Đông Nam Á, vòng xoáy lớn nhất thế giới, lối đi bộ dưới tán cây dài nhất thế giới, vân vân. Bạn thấy điều gì ở Malaysia gây sốc với bạn nhất? Chia sẻ xuống phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!